Cái chảo thịt nạc mình kho gừng ha, thịt nạc chai á các bạn, mình kho gừng giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Các bạn thấy cái màu nó rất là bắt ha. Để mình ăn thử cái nó như thế nào nha các bạn. Cái miếng thịt đó thì nó mềm, dai dai các bạn, nó thấm vô cái mùi rừng, nó cũng thơm thơm ha, hơi cay cay thơm, thơm các bạn, và quyện nhiều các gia vị rất là hấp dẫn. Cái món này mình ăn với lại cơm nóng rất là bắt nha các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là thịt nạc chai mình kho gừng nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 200g thịt nạc chai nè các bạn. Cái này cái thịt nạc này là mình làm hôm qua nè ha. Còn đây là nước tương nha các bạn. Đây là nước mắm chai nè. Đây là đường. Và đây là hạt nêm chai. Đây là một chén nước lọc nha các bạn. Nguyên liệu không thể thiếu đó là gừng ha. Mình sẽ sử dụng một nhánh gừng nè, lại 2 cái củ hành tím nè các bạn. Các bạn nếu mà các bạn nào ăn thuần chay thì các bạn có thể sử dụng hành bầu rô nha. Còn đây một là trái ớt để mình để trang trí thôi các bạn. Rồi mời các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ xắt củ hành với gừng trước nha các bạn nha. Giờ mình sẽ xắt củ hành ra nhuyễn nhuyễn như thế, mỏng mỏng. Đang mà mình khử dầu á các bạn cho nó thơm á. Các bạn có thể xắt hành nhuyễn ra, hoặc là các bạn có thể xắt như thế này cũng được. Rồi bây giờ hành thì mình đã xắt xong rồi nè các bạn. Mình sẽ để cho nó một bên ha. Bây giờ bắt đầu mình sẽ xắt gừng nha. Gừng thì chúng ta sẽ thái sợi nha các bạn. Nếu các bạn không thích thái gừng sợi thì các bạn có thể để gừng nguyên miếng lớn, nguyên miếng lớn gì luôn cũng được nè các bạn. Mình thì mình sẽ thái sợi nó ra. Các bạn có thể thái sợi gừng như thế này. Rồi bây giờ gừng với lại củ hành á mình đã xắt xong. Bây giờ mình sẽ đi pha cái hỗn hợp cái nước hỗn hợp đang mà mình đem kho nha các bạn. Giờ mình sẽ đi pha cái hỗn hợp này để mình kho đó nha. Trước tiên mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường nha các bạn. Ở đây là 1 muỗng cà phê hạt nêm nè. Và mình cho 2 muỗng nước mắm chai các bạn. Và 2 muỗng nước tương luôn ha. Rồi cho vào đây, có bạn sợ mặn thì mình sẽ cho vào đây thêm 2 muỗng nước lọc ha. Bây giờ mình sẽ quậy cái phần hỗn hợp này cho nó tan ra nha các bạn. Các bạn có thể nêm nó ha. Các bạn nêm coi nó vừa ăn hay chưa nha. Các bạn nêm cho nó hơi lạc lạc tiên, lát nữa mình thắng nó lại các bạn thì nó sẽ vừa ha. Đó. Giờ cái nước này nó hơi kẹo nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cho thêm nước vô ha. Thêm 2 muỗng nước lọc nữa nha các bạn. Đó các bạn, mình sẽ cho thêm 2 muỗng nước lọc nữa cho nó lỏng bớt ha. Một lát nữa mình sẽ bắt cái chảo lên cho nó nóng nha các bạn.
Khi mà cây chảo của mình nó đã nóng rồi á thì mình sẽ cho dầu vô ha. Đó, cái chảo mình nóng mình cho dầu vô nó rất là màu nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho hành vô để mình phi cho nó thơm ha. Bây giờ hành mình phi nó đã thơm rồi đó các bạn, nó đã vàng rồi ha. Giờ mình sẽ cho cái phần cái chén này vô. Các bạn sẽ quậy ha cho nó sôi lên đó các bạn. Nước nó sôi nhiều lên đi, rồi mình sẽ để cái phần thịt tiêu, để cái phần thịt nạc của mình vô nha. Rồi bây giờ cái phần nước này nè của mình nè các bạn, cái nước kho của mình nó đã sôi lên nhiều rồi ha. Các bạn gặp bọt thì các bạn vớt ra nha. Bạn nếu mình thấy bọt thì mình sẽ vớt ra bỏ đó các bạn, để mình nêm lại thử coi nó vừa ăn chứ ha. Nó còn hơi mặn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm 2 muỗng nước nữa nha các bạn, ít nước lọc nữa. Rồi mình để cho nó sôi thiệt sôi lên. Các bạn để cho nó sôi thiệt sôi lên rồi mình sẽ thả thịt tiêu vô, rồi thả cái thịt nạc vô nha các bạn. Rồi bây giờ nó đã sôi nhiều rồi, giờ để mình nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha. Vậy thì nó cũng đã vừa đó các bạn. Mình sẽ cho cái phần thịt nạc này vô. Rồi các bạn kho thêm khoảng chừng 5 phút nữa nha các bạn, cho nó thấm gia vị vô trong cái phần thịt của mình đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho một ít gừng lên đây. Mình đẩy gừng vô như vậy đó các bạn, cho cái gừng nó ra cái nước nè, cho nó thấm vô cái phần thịt của mình, nó sẽ thơm và ngon hơn nha. Cái nồi thịt của mình nó đã sắc nước lại rồi đó các bạn ha. Như thế này thì nó đã được rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha. Như vậy thì nó đã vừa ăn với khẩu vị của mình đó, thì nó đã vừa. Còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Mà còn mình sẽ giờ mình sẽ còn một ít gừng nè các bạn, mình sẽ để nó lên luôn ha. Như vậy lên cái mùi gừng rất là thơm nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp ha. Và đến đây cái món thịt nạc chay mình xào gừng nó đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha. Các video tiếp theo.